Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 111, sau khi Vương Lâm nhấc bổng một bộ lạc về, anh ấy liền sáp nhập hai bộ lạc thành một và lấy tên là Luyện Hồn. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm đã liền giao tất cả công việc phát triển cho trưởng lão Âu Dương Hoa. Còn mình trong suốt thời gian đó, Vương Lâm lại chìm trong tu luyện. Suốt thời gian 2 năm, anh ấy chỉ tập trung hấp thu yêu lực của vùng đất này. Thời gian trôi đi, đông qua hạ đến, Vương Lâm ngồi bất động như một pho tượng, tuyết phủ trắng đầu, âm thầm tích lũy yêu lực trong cơ thể. Trong lúc đó, bộ lạc Luyện Hồn dưới sự chỉ dẫn của Vương Lâm cũng phát triển như vũ bão. Để gia tăng sức mạnh cho tộc nhân, Vương Lâm lấy tôn hồn phiên của mình, thi triển thần thông, biến nó thành một màn xương đen khổng lồ bao trùm lãnh địa. Theo lời Vương Lâm, chỉ cần mỗi ngày thả hồn phách tiến vào trong màn xương đen vài lần có thể làm cho uy lực hồn phách tăng cường. Và tất nhiên, cả bộ lạc Luyện Hồn cũng làm theo, và thế là cả bộ lạc có một cái máy farm hồn phách xịn sò, sức mạnh tăng lên vùn vụt. Giữa khung cảnh hừng hực khí thế đó, có một bóng hình cô độc và tuyệt vọng, đó chính là Thập Tam. Từ một thiếu niên có tư chất và được kỳ vọng nhất của bộ lạc, sau lần trọng thương lần trước, hắn đã bị phế tu vi, trở thành một thợ săn trầm lặng. Nhưng sâu trong lòng, ngọn lửa không cam chịu vẫn cháy âm ỉ. Mỗi đêm, Thập Tam cắn răng chịu đựng nỗi đau như vạn con kiến cắn xé để ép cơ thể hấp thu yêu lực. Vì kinh mạch đã đứt, yêu lực không thể lưu thông, Thập Tam dù có cố gắng vẫn là không thể, hắn phải chịu con đường tu luyện đầy đau đớn và nguy hiểm. Và điều gì phải đến cũng đã đến, trong một lần liều mạng với một con dã thú bị yêu hóa cực hiếm, Thập Tam đã bị trọng thương, tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Giờ khắc đó, chỉ thấy Thập Tam đã nằm kiệt quệ ở trong một gian phòng, con trai hắn đang quỳ trước mặt và khóc nức nở. Rất nhanh, trưởng lão Âu Dương Hoa đã đem chuyện của Thập Tam đến báo cho Vương Lâm. Biết được chuyện này, Nam Chính lập tức rời đi. Khi Vương Lâm đi tới, dùng thần thức đảo qua một lượt, anh ấy liền phát hiện ra điều bất thường thì giật mình lẩm bẩm nói: toàn bộ kinh mạch đã đứt đoạn, muốn hắn thật sự lột xác tái sinh, chỉ có cổ thật quyết mới làm được. Suy nghĩ vừa dứt, Vương Lâm đã liền vung tay, sau đó một đạo ánh sáng lập tức phóng vào người Thập Tam, nâng cơ thể của hắn lên. Theo bàn tay Vương Lâm vận chuyển, chỉ trong nháy mắt, từng luồng năng lượng đã không ngừng đi vào cơ thể của Thập Tam. Phải một lúc sau, Thập Tam mới có chút tỉnh táo lại, hai mắt lờ đờ mở ra nhìn về phía Vương Lâm đang ngồi trước mắt mình. Phía đối diện, Vương Lâm thấy Tinh kia tỉnh táo trở lại, anh ấy liền nhìn Thập Tam hỏi: ta có một bộ công pháp, nó gọi là luyện thể thuật. Tuy nhiên, tu luyện vô cùng khó khăn, nguy hiểm rất lớn, ngươi có thể chịu được không? Trong một giây do dự, Thập Tam dập đầu, ánh mắt rực lửa kiên định đáp: lão tổ, Thập Tam chắc chắn sẽ không để cho ngươi thất vọng. Nghe được lời này, Vương Lâm không chút do dự, ngay lập tức anh ấy liền tiến hành truyền thụ lại cho Thập Tam thuật luyện thể, khiến hắn vô cùng vui sướng, hàng ngày đều tập trung tu luyện. Không lâu sau, trưởng lão Âu Dương Hoa đã dẫn một thanh niên tuấn tú đến gặp Vương Lâm, sau đó đứng trước gian phòng của Vương Lâm, thanh âm Âu Dương Hoa vang lên nói: đứa trẻ này chính là Hổ Bào, người mà ta đã nhắc đến trước đó, nó sinh ra đã mang sẵn nhị tinh yêu lực, chỉ trong vài tháng ngắn ngủi đã luyện thành 13 lá hồn kỳ. Lời ông vừa dứt, chỉ thấy Hổ Bào đã quỳ xuống trước cánh cửa phòng của Vương Lâm, sau đó khi dập đầu xuống hành lễ, hắn ta mới đứng dậy. Tiếp theo, Hổ Bào liền vung tay, chỉ trong nháy mắt, hắn ta đã liền kết ấn và bắt đầu thi triển yêu thuật. Tích tắc, xung quanh người hắn ta đã hiện lên 13 lá hồn kỳ, đồng thời hư ảnh 13 con yêu thú cũng liền hiện ra giữa không trung. Thấy tư chất của tên này, Vương Lâm đứng từ xa cũng phải thầm khen, anh ấy quyết định sẽ chỉ điểm cho Hổ Bào về yêu thuật. Thoáng chốc, 2 năm nữa lại trôi qua, bộ lạc Luyện Hồn giờ đã là một thế lực khổng lồ với lãnh địa 300 dặm và hơn 5.000 tộc nhân. Cũng trong thời gian đó, Thập Tam nhờ sự kiên trì phi thường, hắn đã luyện thành luyện thể thuật, thân thể cứng như kim loại, trở thành mạnh tướng số 1. Cảm thấy thời cơ đã chín muồi, Vương Lâm quyết định lên đường tới Cổ Yêu Thành, thực hiện kế hoạch lúc trước mình đã vạch ra. Lần này, anh mang theo 2 hộ vệ đắc lực đi cùng, đó chính là Thập Tam và Hổ Bào. Đặc biệt là Hổ Bào, tên này chỉ trong 4 năm, dưới sự chỉ điểm của Vương Lâm, hắn ta đã gia tăng thực lực tương đương tu sĩ kết đan kỳ. Vương Lâm giữ hắn bên cạnh cũng là để dễ bề kiểm soát. Sau khi dặn dò Âu Dương Hoa của mọi người xong, Vương Lâm liền lấy ra văn thú. Tiếp theo, cả ba cùng nhảy lên lưng của văn thú, rồi bay vút đi trong sự kính cẩn quỳ lạy của toàn bộ tộc nhân. Không lâu sau, Cổ Yêu Thành hiện ra trước mắt 3 người. Nhìn nó, Hổ Bào choáng ngợp trước sự hùng vĩ, bất giác quỳ xuống bái lạy. Còn Thập Tam, do luôn bắt chước phong thái của Vương Lâm, vẫn giữ vẻ mặt lạnh như băng, không chút biểu cảm. Khi đến cổng thành, Vương Lâm chẳng thèm xếp hàng mà đi thẳng vào, một tên thị vệ giơ trường thương chặn lại quát: "Lùi ra!" Trong mắt Thập Tam, đây là hành động đại bất kính với lão tổ, hắn gầm lên một tiếng rồi tung quyền. Dầm một tiếng, tường thành rung động, cây trường thương trong tay tên lính vỡ vụn, thân thể bay ngược về phía sau. Thấy vậy, cả đám thị vệ lập tức bao vây 3 người lại. Thế nhưng trong tình huống đó, Vương Lâm lại thản nhiên quay sang dạy dỗ Thập Tam nói: một quyền kia của ngươi tuy là dùng hết sức nhưng lại chỉ phát huy được 4 phần lực, nếu không tên yêu binh kia chắc chắn không thể sống sót. Nói xong, khi đám lính còn lại ồ ạt xông lên, Vương Lâm chỉ tùy ý vung tay áo, một gợn sóng vô hình lan tỏa. Chỉ trong chớp mắt, một quyền tưởng như vô hình đã liền hất văng toàn bộ đám lính, khiến tất cả trọng thương, khói bụi mịt mù tung bay khắp cổng thành, động tĩnh lớn khiến không ít cường giả trong thành phát hiện ra.
Anh ấy còn không thèm dừng lại, tay phải vươn ra, tất cả tinh huyết của đám lính tụ lại thành một quả cầu huyết sắc bắn thẳng vào tường thành. Thế nhưng, ngay lúc quả cầu huyết sắc chạm tường, một thân ảnh nam nhân với khí tức khủng bố đã liền xuất hiện, điểm nhẹ một ngón tay, hắn đã phá tan nó. Sau đó, thân ảnh kia thanh âm vang lên quát: "Ở ngoài thành, dám đánh binh yêu của ta, là ngươi phải không? Phóng khí tức ra." Nghe thanh âm của tên kia, Vương Lâm lạnh lùng đáp: "Đúng vậy." Lời anh ấy vừa dứt thì ở phía đối diện, cái tên yêu tướng kia đã lạnh lùng quát: "10 quyền thập băng quyền của ta, nếu ngươi chịu nổi 8 quyền sẽ được làm thống lĩnh, nếu chịu hết 10 quyền sẽ được phong làm đô thống." Thanh âm vừa dứt, nam tử kia đã liền vung tay, chỉ trong nháy mắt, khí tức khủng bố đã lan tràn, trời cao như xuất hiện dị tượng, mây đen ùn ùn kéo tới. Ngay sau đó, đứng giữa trời cao, nam tử kia cũng liền vung tay, một cột ánh sáng liền xuyên thủng trời cao đã liền phóng lên. Tích tắc, một trận kinh phong kinh khủng đã liền bạo phát, kinh khí như vụ bão tỏa ra nơi này, làm mọi thứ trao đảo mãnh liệt. Chưa hết, giữa hư không, một đôi mắt dữ tợn ngập tràn khí tức mạnh mẽ hiện ra. Nhất thời, một quyền vô thanh vô tức nhưng ẩn chứa sức mạnh kinh người đã từ trên không trung giáng xuống, kinh lực như một tảng núi đè xuống người Vương Lâm. Đối diện với nó, nam chính liền đáp trả bằng tịch diệt chỉ, hai luồng sức mạnh va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, cả hai cùng lùi lại. Sau một đòn đó, yêu tướng tỏ vẻ tán thưởng, đề nghị cho Vương Lâm chức trưởng lão. Vương Lâm lắc đầu từ chối, anh ấy muốn làm đô thống có binh quyền. Đến đây, tên yêu tướng kia lập tức đánh ra hai quyền tiếp theo, thế nhưng nó vẫn không khuất phục được nam chính. Giờ khắc đó, chỉ thấy Vương Lâm lần lượt dùng hóa ma chỉ, sát lục tinh quyết và ngưng tụ sát lục khí chém vỡ 3 lần sụp đổ đầu tiên. Lần sụp đổ thứ tư, uy lực lúc này đã mạnh lên gấp 1000 lần. Lúc đầu, thanh kiếm sát lục của Vương Lâm vỡ tan. Anh ấy biết không thể chống đỡ nếu không dùng đến át chủ bài cuối cùng, nên quyết định dùng xanh ấn phòng ngự. Mặc dù vậy, sau một đòn đó, anh ấy vẫn bị đánh bay ra ngàn trượng, toàn thân xanh ấn tan vỡ, chỉ còn lại một nửa ký hiệu mờ nhạt trên mi tâm. Thế thế, yêu tướng bình thản tuyên bố nói: "Người lui ra đi, trước đô thống người không có khả năng đạt được." Đến đây, tất cả mọi người đều nghĩ Vương Lâm đã thua, nhưng chính trong khoảnh khắc cận kề thất bại, tâm trí Vương Lâm lại lóe lên một tia sáng. Anh ấy đã ngộ đạo, Vương Lâm nhận ra thứ cốt lõi của thập băng quyền ý không phải là tu vi mà là một thứ còn đáng sợ hơn, đó chính là niềm tin. Đó là niềm tin tất thắng được tạo nên từ ý chí của vô số kẻ đã bại dưới chiêu này. Anh nhận ra thần thông bên mình trước giờ chỉ có hình mà thiếu đi niềm tin bên trong. Khoảnh khắc đó, Vương Lâm như lột xác, ma khí cuồn cuộn từ trong cơ thể tuôn ra, mái tóc dài ra một cách quỷ dị. Trên trán, một ma văn màu xanh bạc hiện lên, nửa ký hiệu xanh ấn vỡ nát trên mi tâm không những hồi phục mà còn hoàn thiện và lan ra toàn thân. Anh ấy ngẩng đầu, ánh mắt âm trầm lạnh lẽo, chỉ thẳng vào yêu tướng. Yêu tướng kinh ngạc cười nói: "Thú vị, để cho bản tướng nhìn xem người có đỡ được lần thứ 5 sụp đổ hay không." Dứt lời, lần sụp đổ thứ 5 tung ra, đối diện với nó, Vương Lâm thi triển hóa ma chỉ với niềm tin ma đạo vừa lĩnh ngộ, ma khí hóa thành biển lửa, thiêu đốt và phá tan lần sụp đổ thứ 5. Tới lần sụp đổ thứ 6, cả người Vương Lâm biến thành một bóng ma thuần túy, anh ấy bước một bước, trực tiếp xuyên qua vòng vây của lần sụp đổ thứ 6, vô hiệu hóa nó hoàn toàn. Đến đây thì hết tập 112 tiên nghịch, và liệu rằng tiếp theo Vương Lâm sẽ còn gặp chuyện gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 112 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!